là con của Chúa nhưng không nhiều người hiểu hết ý nghĩa mà hình ảnh Chúa trên nhà thờ hay bạn đang đeo ở trước ngực. Chúa đã đi xa nhưng Ngài vẫn nhắn nhủ lại bằng một biểu tượng thần thánh để giúp con người thoát khổ. Ý cha được nên là câu nói cuối cùng của Chúa trong lúc hai tay Chúa bị đóng đinh giang ra hai bên. Nó chứa đựng một ý nghĩa vô cùng quan trọng mà nếu ai muốn thoát khổ thì không thể thiếu điều này được. Vâng, đó là sự chấp nhận hoàn toàn. Chúa muốn nhắn nhủ rằng, nếu muốn thoát khổ thì phải có sự chấp nhận hoàn toàn. Biểu tượng hai cánh tay giang rộng ý muốn nói là, muốn làm gì thì làm. Một sự chấp nhận hoàn toàn. Còn câu nói, ý cha được nên. Cũng là một sự chấp nhận hoàn toàn nữa của Chúa. Ở đây Chúa dùng từ cha để nói về đấng sáng tạo hay đấng toàn năng. Vì trái với chấp nhận là sự kháng cự mà bất kỳ sự kháng cự nào dù rất nhỏ cũng tạo ra khổ đau, mức độ khổ đau tương ứng với cường độ kháng cự. Nói cách khác là kháng cự càng mạnh, càng lớn thì sự khổ đau càng nhiều, càng sâu nặng. Nên chúng ta nếu là con của Chúa hãy đừng để sự hy sinh đau đớn của Ngài khi bị đóng đinh trên cây thập tự giá như vậy trở nên vô nghĩa. Mà hãy thực hành thông điệp Chúa đã truyền lại để giúp chúng ta, con cháu chúng ta không bị khổ hành hạ nữa. Và nếu bạn chưa thực hành chấp nhận hoàn toàn lần nào thì hãy thử và cảm nhận sự thay đổi kỳ diệu mà nó mang lại. Có thể khó chấp nhận hoàn toàn trong thời gian dài thì bạn hãy thử vài giây, rồi kéo dài vài phút rồi vài giờ và hết 24 giờ thì bạn sẽ cảm nhận được sự kỳ diệu ấy. Và khi bạn đã được trải nghiệm sự kỳ diệu xảy đến với mình thì hãy chia sẻ cảm nhận ấy với nhiều người hơn bạn nhé. Cuối cùng đời sống thú vị xin chúc quý bạn và các vị luôn được bình an là hạnh phúc. Cảm ơn quý bạn và các vị đã xem đến hết video này ạ. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, Fortune seemed his lot. We ran into a dream.